Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Hot Setter được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Với chủ đề ngày hôm nay là ngành ngân hàng, một trong những ngành trụ cột của thị trường chứng khoán, cả về tăng trưởng thị giá cũng như về lợi nhuận. Tuy nhiên, bên cạnh những thông tin tích cực đó về tăng trưởng tín dụng, thì nhiều nhà đầu tư còn lo ngại về tỷ lệ nợ xấu cũng như là về chất lượng tài sản nữa. Trong bối cảnh đó, liệu cổ phiếu của ngành ngân hàng có còn hấp dẫn hay không và cơ hội đầu tư sắp tới của nhóm ngành này như thế nào? Để giải đáp những thắc mắc đó, sau đây hãy cùng Trúc Linh trao đổi với anh Công Nguyên là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ngay bây giờ nhé. Dạ, em chào anh Nguyên ạ. Chào Linh, chào quý nhà đầu tư. Dạ, theo em được biết thì tăng trưởng tín dụng ở quý 1 đạt mức khá thấp. Vậy quý 2 đã được hồi phục chưa anh? Như thế nào anh cập nhật thêm cho quý nhà đầu tư được biết ạ? Trước hết là cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì về tăng trưởng tín dụng nửa đầu năm thì mặc dù là có bước khởi đầu không quá khả quan, tuy nhiên thì đã hoàn thành mục tiêu một cách ngoạn mục, đặc biệt là trong giai đoạn cuối của tháng 6. Thì theo đó, theo số liệu từ phía Ngân hàng Nhà nước thì tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2024 thì tín dụng đã tăng khoảng 6%, là đạt mục tiêu mà phía chính phủ đề ra cho nửa đầu năm là từ 5 đến 6%. Đáng chú ý là đến tháng 5 thì tăng trưởng tín dụng chỉ đâu đó đạt khoảng 2,4%. Vậy thì ghi nhận mức tăng trong tháng 6 là khoảng 3,6%. Như những thông tin mà anh vừa chia sẻ thì tăng trưởng tín dụng có phần bứt tốc nhanh vào cái giai đoạn cuối thì dẫn đến lo ngại về việc liệu tăng trưởng có được ổn định hay không, thì anh nhận định như thế nào về vấn đề này vậy? Theo nhận định của mình thì điều này không quá là đặc biệt, đặc biệt là trong bối cảnh là cái nền kinh tế thực sự là hồi phục, nhưng mà chỉ mới trong trong khoảng quý 2 vừa rồi thôi, và ngân hàng sẽ phải cân nhắc nhiều yếu tố hơn là chỉ chú tâm vào cái việc là tăng trưởng tín dụng. Thì qua đó thì khi mà nhận định là tình hình kinh tế có phần khởi sắc hơn cũng như là đang trong giai đoạn về đích thì các ngân hàng bắt đầu là giải ngân mạnh hơn, đặc biệt là trong tháng 6. Thì về 2 tháng gần đây thì trong tháng 7 thì tín dụng có phần là giảm nhẹ, tuy nhiên đã hồi phục sau đó là đạt mức tăng trưởng đâu đó khoảng 6,63% vào giai đoạn cuối tháng 8. Dạ, như những thông tin mà anh chia sẻ trước đó thì lãi vay sẽ có tác động tương đối khá là rõ rệt đối với tăng trưởng tín dụng. Thì anh có thể chia sẻ thêm về vấn đề này trong triển vọng sắp tới cũng như là tăng trưởng tín dụng hay không anh? Thì theo mình có chia sẻ trước trong những cái bài báo cáo của những kỳ trước thì có 2 yếu tố chính ảnh hưởng đến nhu cầu tín dụng. Đầu tiên là về triển vọng kinh tế và cái thứ hai là lãi vay. Thì đi vào cái triển vọng kinh tế thì trước hết thì kinh tế đã bắt đầu hồi phục và ghi nhận mức tăng rất là cao, rất là tích cực trong quý 2, tăng với mức tăng là 6,9%. Thì dự kiến thì cái tăng trưởng của nền kinh tế sẽ tiếp tục hồi phục nhờ các chỉ báo trước như là PMI vẫn duy trì ở mức tích cực là trên 50 điểm trong tháng 7 và tháng 8. Còn về lãi vay thì ghi nhận mức tăng nhưng mà trong biên độ gọi là chấp nhận được, và với kỳ vọng từ nhiều phía ngân hàng là cho rằng là lãi vay sẽ tiếp tục tăng đâu đó chỉ khoảng là 25 đến 40 điểm cơ bản. Thì so với mức lãi suất năm 2023 thì không quá cao và cũng vẫn thấp hơn so với cái mức mà lãi suất trung bình trước giai đoạn mà bắt đầu phát dịch Covid là khoảng trước năm 2019. Trong cái giai đoạn năm 2023 thì đối tượng chính của vay ngân hàng là nhóm khách hàng cá nhân. Thì không biết là tính tới thời điểm hiện tại thì tình hình của nhóm này như thế nào và thay đổi gì trong thời gian vừa qua? Trong giai đoạn nửa đầu năm 2024 thì cho vay doanh nghiệp vẫn chiếm tỷ trọng lớn nhất trong các nhóm khách hàng của ngân hàng. Chúng ta có thể thấy là cái động lực chính cho tăng trưởng kinh tế trong nửa đầu năm là đến từ các ngành sản xuất và chế biến chế tạo. Còn trong khi đó thì tiêu dùng và bất động sản vẫn tương đối là tăng trưởng chậm. Mặc dù vậy thì cũng có một số tín hiệu tích cực hơn từ phía cái nhóm khách hàng cá nhân. Thì theo dữ liệu thống kê ở đây thì mảng khách hàng cá nhân
tại các ngân hàng thì cái tốc độ giảm tỷ trọng của họ đang giảm dần. Ngoài ra thì cũng có một số ngân hàng ghi nhận là cái tỷ trọng của nhóm khách hàng cá nhân này tăng trở lại trong cái kỳ vừa rồi. Còn về triển vọng sắp tới thì tăng trưởng tín dụng sẽ được kỳ vọng là tăng trưởng đều hơn giữa các mảng, trong đó thì sẽ hỗ trợ bởi cái sự hồi phục của cái mảng bất động sản, đặc biệt là cho vay mua nhà. Còn đối với cái sự hồi phục sẽ phân hóa theo từng khu vực, khi mà miền Nam thì không có quá nhiều dự án chào mở bán mới trong nửa sau của năm 2024. Còn về miền Bắc thì sẽ tích cực hơn với nhiều dự án và tăng trưởng sẽ cao hơn năm ngoái. Vậy thì các ngân hàng mà họ có thế mạnh cho vay bất động sản trong khu vực miền Bắc như là có thể kể đến như là MB hoặc là VPBank hoặc là Techcombank thì họ sẽ có nhiều lợi thế hơn tại khu vực này. Thì em cũng nhận thấy rằng triển vọng sắp tới về mảng bán lẻ cũng như là bán buôn nó sẽ được cân đối hơn. Vậy còn về mảng đầu tư, ngân hàng đầu tư và trái phiếu doanh nghiệp thì như thế nào anh? Và trước hết thì mình đi qua cái phần phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong nửa đầu năm. Thì trong giai đoạn này tổ chức tín dụng vẫn là cái nhóm phát hành chủ yếu của thị trường trái phiếu doanh nghiệp, do họ có nhu cầu huy động để giải ngân mới cho mục tiêu tăng trưởng tín dụng. Còn bởi vì thì cái kênh tiền gửi sẽ tăng trưởng không quá khả quan trong nửa đầu năm. Còn về các doanh nghiệp bất động sản thì cũng ghi nhận cái mức phát hành hồi phục trong nửa đầu năm, khi là họ cần tái cơ cấu lại cái thời hạn nợ vay cũng như là họ cần huy động vốn cho các dự án, phát triển các dự án mới, tận dụng cái cơ hội mà nguồn cung hiện tại đang rất là thấp năm 2023 và 2023. Nửa đầu năm 2024 cũng là tương đối thấp. Còn xét về tỷ trọng nắm giữ trái phiếu doanh nghiệp tại các ngân hàng thì chúng ta có thể thấy là cái mức nắm giữ của họ vẫn tương đối là thấp so với giai đoạn trước đó. Thì cho thấy một phần nào cái tâm lý vẫn đang rất là thận trọng đối với thị trường trái phiếu doanh nghiệp, không chỉ là đối với nhóm nhà đầu tư cá nhân mà còn là các nhóm nhà đầu tư tổ chức như là các ngân hàng thương mại. Như anh có chia sẻ thì tăng trưởng tín dụng khá là bứt tốc vào giai đoạn vào giai đoạn cuối. Vậy thì còn về phía huy động thì diễn biến như thế nào và triển vọng sắp tới sau 6 tháng cuối năm ra sao vậy anh? Về cái diễn biến của tăng trưởng tiền gửi thì theo ghi nhận đến cuối quý 2 thì phía ngân hàng nhà nước có công bố con số sơ bộ là tăng trưởng huy động đâu đó chỉ khoảng là 1,5%, thấp hơn rất là nhiều so với mức tăng trưởng tín dụng là 6%. Tuy nhiên thì nếu mà xét riêng về các ngân hàng niêm yết không thì cái mức chênh lệch là sẽ không quá lớn, vẫn chênh lệch nhưng mà không quá lớn. Thì ghi nhận là mức tăng huy động của các ngân hàng niêm yết là đâu đó khoảng 4,5%, trong khi cái mức tăng trưởng cho vay là 7,5%. Nhìn chung thì cái lượng tiền gửi tăng trưởng chậm lại, cho thấy là cái lãi suất hiện tại vẫn chưa đủ hấp dẫn cái dòng tiền quay trở lại đối cái kênh trú ẩn này. Thì triển vọng sắp tới thì sẽ cải thiện hơn nhờ dự kiến tăng lãi suất, cũng như là các ngân hàng sẽ bắt đầu tăng lãi suất sẽ hấp dẫn hơn khi mà họ có nhu cầu giải ngân mới. Ngoài ra thì dù hiện tại là cái lãi suất vẫn chưa thực sự hấp dẫn, nhưng mà đã tăng nhẹ so với từ mức đáy. Ngoài ra thì những cái triển vọng đầu tư tại các kênh khác như là kênh trú ẩn khác như là vàng hoặc là đô thì cũng đang giảm dần, đang hạ nhiệt dần. Thì hy vọng là sẽ là một trong những động lực mà khiến cái tăng trưởng huy động khởi sắc hơn trong các kỳ tiếp theo. Tuy nhiên thì với cái triển vọng tăng lãi suất, nhưng mà phòng kỳ vọng là cái mức lãi suất tăng sẽ không quá lớn và thị trường sẽ chấp nhận được, đặc biệt là đối với cái nhóm người mà họ có nhu cầu đi vay, nhờ các triển vọng từ Fed cắt giảm lãi suất cũng như cái tỷ giá chúng ta thấy là đã dần hạ nhiệt. Anh vừa đề cập tới việc khả năng Fed sẽ hạ lãi suất trong kỳ họp tháng 9 này, thì với việc đó sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với lãi suất và tỷ giá, anh có thể chia sẻ thêm không ạ? Như chúng ta có thể thấy trên hình thì cái áp lực tỷ giá của chúng ta đang giảm khi mà lạm phát tại Mỹ họ chưa cứ về mức 2% đúng như kỳ vọng của Fed. Tuy nhiên thì cái lộ trình đang đi gần như là đúng hướng, và
Khả năng cao là Fed sẽ bắt đầu cắt giảm lãi suất vào ngày 18 tháng 9 tới trong kỳ họp của họ. Thì chúng ta cũng có thể thấy là thị trường cũng đang phản ánh cái kỳ vọng này, khi mà cái mức độ giảm giá của đồng nội tệ đã giảm xuống chỉ có đâu đó còn khoảng 3% tới cuối tháng 8 với cái mức giảm đỉnh của cuối quý 2 là khoảng 5%. Còn về triển vọng sắp tới thì chúng ta có thể thấy là cái triển vọng về tỷ giá đang tương đối là ổn định trong ngắn hạn. Tuy nhiên thì sẽ có một vài rủi ro, hoặc là chúng ta có thể nói là lo ngại trong giai đoạn sắp tới. Thì cái việc mà Fed cắt giảm lãi suất với cái biên độ bao nhiêu thì chúng ta chưa có thể biết được tới thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì khi mà họ bắt đầu cắt giảm lãi suất thì đã là một tín hiệu rất là tích cực đối với thị trường Việt Nam rồi. Ngoài ra thì cái kỳ vọng lãi suất đối với đồng nội tệ là tăng cũng sẽ phần nào hỗ trợ cho cái việc mà tỷ giá hối đoái đang giảm dần. Tuy nhiên thì cũng có nhiều lo ngại cho rằng là Fed đã muộn khi mà cắt giảm lãi suất, và có thể là gây nên một suy thoái kinh tế tại Mỹ khi mà họ duy trì cái mức lãi suất cao trong thời gian dài. Thì điều này có thể dẫn đến các lo ngại là dòng tiền cần tìm nơi trú ẩn, thì họ có thể rút tiền ra khỏi thị trường Việt Nam, đặc biệt là dòng tiền của khối ngoại, để đổ về các tài sản mà có tính an toàn cao như các trái phiếu của những quốc gia lớn như là Trung Quốc hay là Mỹ. Thì quay trở lại về tình hình của các ngân hàng trong nước thì có sự chênh lệch giữa tín dụng và tiền gửi. Thì và điều đó nó làm ảnh hưởng tới tình hình hoạt động của các ngân hàng nữa. Vậy anh nhận định sao về vấn đề này vậy anh? Về tình hình thanh khoản của các ngân hàng thì chúng ta có thể thấy là cái sự lệch pha trong tăng trưởng giữa tín dụng và huy động thì nó có ảnh hưởng tiêu cực đối với một cái chỉ số thanh khoản của ngân hàng, đó là tỷ lệ cho vay trên tiền gửi là LDR. Thì LDR trung bình của các ngân hàng niêm yết thì đã vượt cái mốc trần là 85% tới giai đoạn cuối quý 2. Tuy nhiên thì cái chỉ số này Phong đang tính dựa trên cái số liệu hợp nhất của các ngân hàng. Còn mức trần thì chỉ áp dụng đối với tỷ lệ này của ngân hàng mẹ thôi. Thì tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy là cái mức này đang đạt một cái đỉnh mới, thì cũng tương đối là rủi ro. Còn về xét riêng từng nhóm ngành ngân hàng thì LDR lại có sự phân hóa tương đối, khi mà các ngân hàng tư nhân lớn như là Techcom hay là VB hoặc là HD thì họ duy trì cái mức LDR rất là hợp lý, đâu đó khoảng 70 đến 75%, thì tạo cho họ có cái dư địa mà tăng trưởng tín dụng trong thời gian tới, mà không phải lo ngại về cái việc mà họ có cần huy động được hay là không được từ cái thị trường một là thị trường tiền gửi của cư dân. Họ có thể huy động từ các nguồn khác như là tiền huy động từ kênh liên ngân hàng, hoặc là huy động từ phát hành trái phiếu cũng được. Bên cạnh LDR thì diễn biến của các chỉ số thanh khoản khác như thế nào vậy? Bên cạnh LDR thì có hai chỉ số chính về thanh khoản của ngân hàng nữa, là đầu tiên là tỷ lệ huy động ngắn hạn cho vay trung và dài hạn. Thì theo quy định mới áp dụng từ khoảng đầu quý 4 năm 2023, thì nhiều lo ngại cho rằng là khi mà hạ tỷ lệ này sẽ ảnh hưởng đến thu nhập lãi ròng hay là biên lãi thuần của ngân hàng. Tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy là các ngân hàng vẫn duy trì được cái mức huy động ngắn hạn cho vay chung và dài hạn này ở mức hợp lý, mà không bị quá bị ảnh hưởng đối với cái thu nhập từ lãi vay của họ. Còn một chỉ số thanh khoản khác là cái tỷ lệ an toàn vốn K. Thì cái tỷ lệ K của các ngân hàng lớn ghi nhận cái sự tăng giảm đan xen trong kỳ. Tuy nhiên thì chỉ với là biên độ hẹp thôi. Còn xét riêng về từng nhóm ngân hàng thì chúng ta có thể thấy là đối với nhóm ngân hàng tư nhân vốn hóa lớn thì mặc dù họ có chia cổ tức trong khoảng thời gian nửa đầu năm, cái việc chia cổ tức bằng tiền mặt sẽ ảnh hưởng đến cái vốn chủ sở hữu của họ. Tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy là họ vẫn duy trì ở cái mức cao nhờ tăng trưởng lợi nhuận của họ rất là tốt trong nửa đầu năm. Còn đối với nhóm ngân hàng quốc doanh thì ghi nhận cải thiện nhẹ khi mà họ cân đối lại giữa cái việc mà họ lựa chọn nên tăng trưởng tín dụng cao hay trong kỳ hay không.
Như vậy thì nhóm các chỉ số thanh khoản chỉ có LDR thì cần cải thiện trong thời gian tới. Vậy năm 2022 vào cuối năm 2022 thì có tín hiệu và chính phủ thắt chặt chính sách tiền tệ. Vậy làm ảnh hưởng tới chất lượng tài sản của nhiều ngân hàng. Vậy nó trở thành một mối lo cho nhiều nhà đầu tư nữa. Mà anh có thể cập nhật thêm một vài thông tin về tình hình nợ xấu cũng như là triển vọng của chỉ số này trong giai đoạn cuối năm không ạ? Trước hết thì về tỷ lệ nợ xấu NPL trung bình của các ngân hàng niêm yết thì họ đang duy trì quanh cái khoảng mà họ đã kết thúc năm 2023 thì duy trì đi ngang ở mức khoảng 2,2%, tăng nhẹ là 4 điểm cơ bản so với quý 1 hoặc là 29 điểm cơ bản so với năm 2023. Thì nợ xấu ghi nhận đa phần từ các ngân hàng lớn. Tuy nhiên thì theo phòng có nhận định trước đây thì cái tỷ lệ nợ xấu này, cái diễn biến tỷ lệ nợ xấu này dao động trong biên độ hẹp thì cũng không quá đáng ngại, khi mà đặc biệt là đối với các ngân hàng trước đây thì phòng có nhận định là cái về cái sức chống chịu của nhóm khách hàng doanh nghiệp đó, thì họ sẽ thường tốt hơn cái nhóm khách hàng cá nhân. Thì khi mà cái nền kinh tế khó khăn nó trải qua một cái vùng tăng trưởng chậm kéo dài thì nhóm nợ xấu của các nhóm khách hàng tổ chức thì họ bắt đầu họ phát sinh mới trong kỳ. Thì chúng ta có thể thấy là nợ xấu phát sinh tại các ngân hàng lớn như là đặc biệt là nhóm ngân hàng quốc doanh đó, thì sẽ cao hơn những ngân hàng khác. Thì những ngân hàng này là thường là những ngân hàng chuyên cho vay doanh nghiệp. Thì chúng ta tuy nhiên thì cũng cần lưu ý một điểm là cái diễn biến nợ xấu không chỉ là diễn biến theo chiều hướng xấu, chỉ theo một chiều, đặc biệt là đối với cái nhóm khách hàng doanh nghiệp khi mà họ có thể là gặp một số khó khăn về vấn đề tài chính trong một khoảng thời gian và sau đó họ cơ cấu lại được các khoản nợ, hoặc là họ có thể hoàn thành những cái nghĩa vụ nợ phát sinh trong kỳ trước đó, thì cái nhóm nợ của họ sẽ chuyển vào lại cái nhóm đạt chuẩn. Còn trái ngược với cái diễn biến tỷ lệ nợ xấu thì cái tỷ lệ nợ xấu mở rộng là bao gồm nợ nhóm 2. Chúng ta có thể thấy là cái tỷ lệ này đang giảm trong nửa đầu năm 2024, cũng là một tín hiệu rất là tích cực. Còn về triển vọng sắp tới thì mặc dù cái tỷ lệ nợ xấu đang bị neo ở mức cao thì tuy nhiên thì cái mức nợ xấu này vẫn tương đối là thấp hơn so với cái mức cuối quý 3 2023, và cũng như là thấp hơn nhiều so với cái đợt khủng hoảng của ngành ngân hàng năm 2011 và 2012. Nên nếu mà chỉ xét riêng về các vấn đề nội tại đang dần hồi phục thì chúng ta có thể kỳ vọng là chất lượng tài sản của ngành ngân hàng sẽ dần hồi phục trong thời gian tới. Còn về rủi ro thì rủi ro sẽ đa phần đến từ bên ngoài, khi mà cái triển vọng kinh tế của chúng ta có thể là bị ảnh hưởng bởi cái sự trước mắt thì chúng ta có thể nói là kinh tế Mỹ đang tăng trưởng chậm lại, thì cũng có thể ảnh hưởng đến ví dụ như là đơn đặt hàng hoặc là triển vọng kinh tế của những doanh nghiệp tại Việt Nam, thì qua đó thì sẽ tác động lên tỷ lệ nợ xấu của các ngân hàng. Dạ, như anh vừa đề cập thì tỷ lệ nợ xấu vẫn duy trì ở mức cao. Vậy tỷ lệ bao phủ nợ xấu có đủ để hấp thụ hay không anh? Nếu mà xét chung về tỷ lệ bao phủ nợ xấu chung thì chúng ta có thể thấy là cái ghi nhận mức giảm xuống đâu đó khoảng còn là 81,5%, là cái mức thấp trong vòng 5 năm trở lại đây. Tuy nhiên nếu mà chúng ta xét riêng về từng ngân hàng, khi mà các ngân hàng mà có cái tỷ lệ này LLR này cao khi mà họ giảm thì tác động lên chỉ số trung bình chung thì là tương đối lớn. Khi mà họ, đặc biệt là nhóm ngân hàng quốc doanh, khi mà họ có cái bộ đệm dự phòng cao trước đó thì họ đã tận dụng cái bộ đệm này để họ duy trì cái tăng trưởng lợi nhuận trong kỳ. Thì cái xu hướng giảm này của LLA này giảm thì không quá đáng ngại theo nhận định của phòng. Còn về các ngân hàng mà khi mà họ có cái mức LLA này thấp thì họ trong kỳ họ đang nỗ lực hoặc là duy trì hoặc là cải thiện cái chỉ số LLA. Theo em được biết thì cái lượng trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn vào năm 2024 vẫn ở
mức là khá lớn, có thể ảnh hưởng đến chất lượng tài sản của các ngân hàng. Vậy anh có thể cập nhật thêm thị trường của cái nhóm này như thế nào, và liệu có hay không tồn tại rủi ro liên quan tới phần trái phiếu doanh nghiệp này vậy anh? Trước hết về tình hình thanh toán nghĩa vụ nợ liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp thì tuy vẫn còn tồn tại những cái trường hợp mà họ không thể hoàn thành nghĩa vụ nợ. Tuy nhiên thì xét thấy là có thể nói là những cái trường hợp này tương đối là cục bộ, xảy ra chỉ một vài doanh nghiệp thôi chứ không phải là hàng loạt các doanh nghiệp. Cập nhật đến trong 2 tháng gần đây thì tháng 7 tổng giá trị của trái phiếu doanh nghiệp mà đến hạn bao gồm cả gốc và lãi vay, cái lượng này không quá lớn, đâu đó chỉ khoảng là 1,5 nghìn tỷ, là ghi nhận mức giảm 2/3 so với tháng 6. Lượng đến hạn trong tháng 8 cũng tương đối là không quá lớn, chỉ đâu đó là khoảng 1.000 tỷ thôi, thuộc về các công ty bất động sản mà đang gặp khó khăn về vấn đề tài chính. Còn ngoài ra thì nếu mà xét về tình hình chung thì cái lượng trái phiếu đến hạn trong 6 tháng cuối năm thì cũng không quá khác biệt so với 6 tháng đầu năm, và đa phần thì những cái trái phiếu này được phát hành bởi những công ty lớn, và tình hình tài chính của họ thì tương đối là ổn định, cũng như là họ có nhiều dự án mở bán mới trong nửa sau năm 2024 cũng như là các cái kỳ sắp tới, thì sẽ phần nào hỗ trợ cái dòng tiền của họ để hoàn thành các nghĩa vụ mà cần phải trả. Tuy nhiên nhìn chung thì cái rủi ro tập trung vẫn tồn tại, tuy nhiên thì không quá áp lực so với trước đây. Cảm ơn những thông tin của anh vừa đề cập đến chất lượng tài sản của nhóm ngân hàng. Thì ngoài việc chất lượng tài sản thì nhiều nhà đầu tư còn quan tâm đến hoạt động cho vay của ngân hàng. Vậy quý 2 số liệu như thế nào và triển vọng sắp tới sẽ ra sao vậy? Về thu nhập từ hoạt động cho vay thì giới đầu tư thường sẽ đi sâu vào phân tích cái chỉ số biên lãi thuần là NIM. Thì NIM của ngành ngân hàng bắt đầu hồi phục trong quý 2 và đạt khoảng 3,51%, tăng khoảng 24 điểm cơ bản so với quý 1. Xu hướng NIM tích cực được ghi nhận tại các ngân hàng tư nhân có vốn hóa lớn, khi mà họ có nhiều cái dư địa trong việc cân đối giữa tài sản cũng như là huy động. Còn về nhóm ngân hàng quốc doanh thì chúng ta có thể thấy là NIM không có quá nhiều biến động, khi mà họ còn ngoài cái việc mà họ cần phải tăng trưởng, họ cũng cần phải duy trì cái mức lãi suất hợp lý để hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế, nên NIM của họ sẽ không có nhiều biến động trong cả cái việc giai đoạn mà tăng hay giảm lãi suất. Còn về nhóm ngân hàng nhỏ thì bởi vì họ không có nhiều dư địa trong các chỉ số thanh khoản, nên họ ngoài ra thì họ cũng không có cái thế mạnh khi mà đi huy động, và thường thì họ sẽ phải cạnh tranh về mặt giá cả, là cái lãi suất họ đưa ra phải hấp dẫn hơn những ngân hàng lớn, thì qua đó thì tác động tiêu cực lên NIM. Còn về triển vọng sắp tới thì với kỳ vọng lãi suất tiếp tục tăng, nhưng mà ở mức độ vừa phải mới chấp nhận được, thì NIM của ngân hàng sẽ được kỳ vọng là tiếp tục cải thiện, khi mà cái cơ cấu giữa tài sản và huy động của các ngân hàng Việt Nam thường họ sẽ nhạy cảm đối với lãi suất nhanh hơn là đi huy động. Với những cơ sở nhận định vừa rồi thì anh Nguyên có thể chia sẻ cập nhật lại cho quý nhà đầu tư thêm các thông tin về kết quả kinh doanh của vài ngân hàng trong nửa đầu năm và triển vọng sắp tới như thế nào? Xét về cái tăng trưởng lợi nhuận của ngành ngân hàng thì trong quý 2 là tiếp tục tích cực, ghi nhận mức tăng là đâu đó khoảng 22% so với cùng kỳ. Lợi nhuận của ngành ngân hàng tiếp tục tăng trưởng tích cực trong quý 2, qua đó thì ghi nhận mức tăng là khoảng 22% so với cùng kỳ. Thì lũy kế 6 tháng thì tăng trưởng lợi nhuận của ngành ngân hàng đã vượt mốc 2 chỉ số và đạt đâu đó khoảng 13,5% so với cùng kỳ. Thì tăng trưởng thu nhập của ngân hàng là được hỗ trợ chính từ nguồn thu thuần từ các hoạt động cho vay, ghi nhận mức tăng là 13,5%. Còn nhờ NIM hồi phục. Còn về các mảng khác như là mảng dịch vụ hay là các nguồn thu khác thì tăng trưởng không mấy là tích cực. Còn về mặt chi phí thì
chi phí được kiểm soát đâu đó khoảng chỉ tăng là khoảng 6,6%. Trong khi chi phí dự phòng thì họ vẫn đang được ưu tiên để nhằm duy trì cái chất lượng tài sản, ghi nhận mức tăng là 13,1%. Với cái động lực vẫn được duy trì nhờ triển vọng NIM tích cực, thì mục tiêu tăng trưởng lợi nhuận khoảng 20-30% cho năm 2024 là tương đối khả thi, và cái lộ trình mà họ thực hiện trong nửa đầu năm là tương đối tích cực. Ngoài ra thì lợi nhuận trong nửa sau năm 2023 cũng không phải là một mức nền cao, khi ghi nhận tăng trưởng âm 0,4% so với 6 tháng đầu năm. Ngoài ra cái mức nền không cao cũng là một dư địa cho các ngân hàng, họ sẽ cân đối giữa cái thu nhập ròng và cơ cấu lại, cải thiện chất lượng tài sản. Bây giờ chúng ta chuyển sang những thông tin mang tính thị trường một xíu, thì anh Nguyên có thể tóm tắt diễn biến của thị giá cổ phiếu ngân hàng trong giai đoạn vừa qua không ạ? Theo quan điểm cá nhân cũng như là đa phần của phòng research thì thị giá sẽ đâu đó, ngoài những câu chuyện đầu tư trong ngắn hạn thì vẫn sẽ theo những cái yếu tố cơ bản. Thì chúng ta có thể thấy là điển hình như các ngân hàng trong nhóm mà phòng có theo dõi thì Techcombank họ ghi nhận mức tăng trưởng tăng giá rất là cao từ đầu năm đến nay, và họ cũng đang đi đúng lộ trình khi mà hoàn thành đâu đó khoảng 58% kế hoạch năm. Còn ngược lại thì về VPBank thì chúng ta có thể thấy là tăng trưởng lợi nhuận của họ đạt gần 60%, khoảng 60%. Tuy nhiên thì cái thị giá của họ không được đánh giá cao khi mà họ đặt kế hoạch rất là cao cho năm nay là tăng trưởng hơn 2 lần đối với lợi nhuận trước thuế. Khác với nhóm ngân hàng tư nhân thì nhóm các cổ phiếu quốc doanh Big Four thì ghi nhận mức tăng trưởng là tương đối không cao hơn nhiều so với VN-Index, khi mà lợi nhuận của họ tăng trưởng chỉ khoảng là từ 5-10% thôi. Còn về các ngân hàng nhỏ thì mặc dù lợi nhuận của họ tăng trưởng rất là tốt, có ngân hàng này tăng trưởng bằng lần, nhưng mà vẫn có nhiều lo ngại cho rằng là cái sự ổn định cũng như là khả năng duy trì mức tăng trưởng này của họ trong thời gian sắp tới, nên cái thị giá vẫn chưa được đánh giá cao. Dạ, câu hỏi cuối cùng, có lẽ đây cũng là câu hỏi mà nhiều nhà đầu tư quan tâm nhất, đó là trong giai đoạn đầu thì cổ phiếu của nhóm ngân hàng tăng cũng khá tốt. Vậy vào 6 tháng cuối năm này liệu còn cơ hội nào để đầu tư vào nhóm này nữa không anh? Đối với quan điểm của phòng phân tích thì ở giai đoạn hiện tại, nhà đầu tư nên lựa chọn giữa một trong hai thái cực là có thể giao dịch trong ngắn hạn, mua bán ngắn hạn, hoặc là lựa chọn chiến lược mua và nắm giữ dài hạn. Trước hết thì tại sao phòng lại khuyến nghị là vẫn chọn là giao dịch trong ngắn hạn vẫn tương đối là mang lại nhiều cơ hội? Thì trước hết là giao dịch ngắn hạn thì mặc dù cái nền kinh tế đang cho những cái dấu hiệu hồi phục rất là tích cực, tuy nhiên thì những cái biến động về trên thế giới thì dẫn đến là tác động của dòng tiền ra vào thị trường rất là nhanh và mạnh. Chúng ta có thể thấy là cái diễn biến về giá của ngành ngân hàng hay là cả VN-Index gần đây thì họ tăng hoặc là giảm rất là nhanh và mạnh. Vì vậy thì đây là rủi ro nhưng mà cũng là một cơ hội đối với những nhà đầu tư mà thường có sở thích là giao dịch trong ngắn hạn. Khi mà biến động nhanh và mạnh như vậy thì đối với nhóm này thì chúng ta cần quan sát và cũng như là đưa ra những đánh giá về những cái chỉ số vĩ mô cả trong và ngoài nước. Còn về chiến lược mua và nắm giữ thì trước hết về mặt định giá thì mặc dù là từ đầu năm tới giờ thì nhiều ngân hàng đã tăng giá đâu đó khoảng từ 40-50%. Tuy nhiên thì nhờ lợi nhuận cải thiện thì cái mức định giá này chưa vượt qua cái chỉ số BB là thị giá trên giá trị sổ sách trung bình 5 năm, nên vẫn chưa thể đánh giá là các ngân hàng hiện tại là đã bị overvalue hay nói cách khác là bị đánh giá cao hay quá cao. Lợi nhuận tăng thì cũng giúp các ngân hàng có thể cải thiện những chỉ số mà hiệu quả hoạt động như là ROE hay ROA,
cũng như là đưa các chỉ số định giá như PE, PP giảm khoảng 3 đến 5%. Còn xét về chỉ số định giá mà phòng hay sử dụng là PP, là thị giá trên giá trị sổ sách, thì đa phần các ngân hàng vẫn đang giao dịch quanh ngưỡng trung bình 5 năm. Vì vậy thì chúng ta cũng có thể là cân nhắc tích lũy đối với các cổ phiếu ngân hàng. Có thể kể đến như các ngân hàng như Techcom, MB, AVP hay ACB, hoặc là các nhóm ngân hàng quốc doanh, bởi vì họ có những cái chỉ số hiệu quả hoạt động rất là tốt, cũng như là chất lượng tài sản là ổn định. Đặc biệt là trong những cái giai đoạn điều chỉnh, khi mà chúng ta có thể thấy là thị trường biến động theo những cái tin tức trong và ngoài nước, thì sẽ có nhiều đợt điều chỉnh để chúng ta có thể tham gia hoặc là mở vị thế mới. Còn về cái lo ngại mà rủi ro về suy thoái kinh tế tại các thị trường lớn như Mỹ hoặc là Trung Quốc á, thì chúng ta có thể xem cái cơ hội đầu tư trong một cái khoảng thời gian dài hơn là 10 năm. Thì ở đây thì phòng có đưa ra cái hiệu quả của VN-Index so với ngành ngân hàng thời điểm mà bắt đầu trước cái giai đoạn khủng hoảng kinh tế thế giới, thì chúng ta có thể thấy là ngành ngân hàng tăng tốt hơn rất là nhiều so với VN-Index, kể cả khi mà họ phải trải qua cái giai đoạn mà khủng hoảng của ngành ngân hàng, cũng như là nhiều ngân hàng khi đầu tiên lên sàn như là Sacom hoặc là ACB, họ đã phải trải qua một cái giai đoạn tái cơ cấu rất là dài, mà sau đó cái thị giá vẫn hồi phục. Dạ, cảm ơn những chia sẻ rất bổ ích của anh Nguyên vừa rồi, đã giúp quý nhà đầu tư cập nhật thêm nhiều thông tin về ngành ngân hàng, cũng như là đưa ra chiến lược đầu tư trong giai đoạn sắp tới. Và đến đây thời lượng của chương trình Hot Setter cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo. Đừng quên nhấn đăng ký và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào của chúng tôi. Còn bây giờ, Trúc Linh và anh Công Nguyên xin chào và hẹn gặp lại.